Chính phủ mới đây ban hành Nghị định 181 quy định chi tiết thi hành một số điều của Luật thuế giá trị gia tăng có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7. Trong đó quy định cơ sở kinh doanh phải có chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt đối với hàng hóa mua vào từ 5 triệu đồng trở lên đã bao gồm thuế VAT mới được khấu trừ đầu vào, thay vì mức cũ là 20 triệu đồng. Điều này đồng nghĩa với việc hóa đơn dưới 5 triệu đồng thì chuyển khoản hay dùng tiền mặt đều được khấu trừ thuế VAT đầu vào, còn trên mức này thì bắt buộc thanh toán không dùng tiền mặt. Nghị định cũng bổ sung thêm một số trường hợp đặc thù được coi là thanh toán không dùng tiền mặt như bù trừ giữa hàng hóa, dịch vụ mua vào với hàng hóa, dịch vụ bán ra, cấn trừ qua quan hệ vay mượn tiền có chứng từ chuyển khoản, thanh toán thông qua bên thứ ba theo chỉ định hoặc ủy quyền hợp pháp. Trường hợp bù trừ công nợ qua bên thứ ba phải có biên bản bù trừ công nợ của ba bên làm căn cứ khấu trừ thuế.